thêm hình vuông nữa này. Xem ai nhanh mắt tìm được nhiều hình tam giác đây. Hình tam giác trông như thế nào nhỉ? À, đây là hình tam giác. Cái ô tô này có phải hình tam giác không nhỉ? Không phải rồi. Thế còn chiếc diều này? À, đúng là hình tam giác rồi. Còn đồ gì có hình tam giác nữa nhỉ? Miếng dưa hấu này,